Sau đây thì tôi xin được trân trọng giới thiệu anh Thòa trong hội đồng niên Nhâm Tý 1972 sẽ gửi tới toàn thể các cụ, các ông, các bà một bài hát được mang tên bài Tân Cổ, được mang tên Công Cha Nghĩa Mẹ. Alo, tôi xin hát mấy gọi là địa phương thôn một bài hát Công Cha Nghĩa Mẹ. Và cháu cũng xin phép được hát cùng với anh Thỏa đây ạ. Nhọc nhằn chẳng qua nghe suốt đời ta, nên người con phải xót xa đắp để yên lặng như là chiến thắng kêu mang ba lăm bồng ấm dằn ngất nhường cô miếng sao cho con không nỡ nghe lên người khi con đừng thần chánh thì cha mẹ mới lẽ ôi cười ai nuôi con chẳng quản chi thân bên giáo con nắng nghe biết đi để gặp khó khăn nên non sẵn đã nên băng cùng mình ôi cha mẹ quá đôi nhọc nhằn suốt cả cuộc đời luôn hy sinh vì con trẻ mày hiền tình
dẫu bước đi trong những ngày đầu chậm chân mũi vô về khi còn trong đời anh. Nếu gặp phải cảnh nghèo trước một sau, cha mẹ phải tạo tầng đổi lấy bát cơm măng. Không không thể nào quên. Mẹ cha ơi, con xin thắp nhang khẩn nguyện tâm thành cầu xin, cưng mong đừng phận trên đường ngài chứng minh. Lòng con tha thiết chân tình, mong sao cha mẹ đừng ngăn phận làm con tay giữ tròn yêu đạo, không sổ sàng không tủ lỗ. Phụ bưu cứ là hai gì bằng ngã xa, muốn hiểu nặng đứng đầu tiên, tập quán kêu mang tâm niên dục khổ, vẫn là con không sao quên được, không dung dụng cha mẹ ân trọng tân cù la. Một mai là cha mẹ đã qua đời, thì dù cho con nối tiếp cũng muộn rồi. Chiều nay đứng trước cổng tang quan nhìn chiếc lá vàng rơi lá tàn, lòng nâng nâng dạt vào nỗi nhớ yêu tư em mà bỗng dưng u đớn nguyện trong con hừng bỗng thân thương quay rần xanh thằng. Hãy subscribe.
Xin cảm ơn cả nhà mình đã gọi là ủng hộ nghe mình hát cái bài vừa rồi.